Bali. Chắc hẳn các bạn đã từng nghe qua một hòn đảo thiên đường của Indonesia, nổi tiếng với biển xanh, đền cổ và văn hóa đầy màu sắc. Mình đã có một hành trình 7 ngày 6 đêm với nhiều kỷ niệm tại nơi này. Và bây giờ mình muốn dẫn các bạn cùng sống lại những khoảnh khắc ấy qua một series 3 tập khám phá từng vùng đất đặc trưng của Bali. Từ Denpasar, thành phố lớn nhất đảo với những bãi biển hoàng hôn đẹp mê hồn, đến Bedogen, miền núi phía Bắc với không khí trong lành, thác nước và những ngôi đền bên hồ. Và cuối cùng là Ubud, trái tim văn hóa của Bali với rừng thiêng, ruộng bậc thang và những ngôi đền cổ kính nằm ẩn mình trong thiên nhiên. Nếu bạn đang lên kế hoạch cho chuyến đi Bali hay đơn giản chỉ muốn khám phá một thiên đường Đông Nam Á thì bạn đang ở đúng nơi rồi. Hãy cùng mình bắt đầu hành trình này nhé. Mình bắt đầu chuyến đi từ thành phố Hồ Chí Minh, bay đến thủ đô Jakarta quá cảnh, sau đó nối chuyến đến sân bay quốc tế Ngurah Rai nằm ngay gần trung tâm thành phố Denpasar. Từ trên máy bay nhìn xuống, Bali hiện ra như một tấm thảm xanh rì với những bờ biển cát trắng ôm trọn lấy đảo. Vừa đặt chân xuống Bali, điều khiến mình bất ngờ nhất là giao thông ở đây chạy bên trái, ngược hoàn toàn với bên Việt Nam. Nếu bạn có ý định thuê xe máy hoặc ô tô tự lái, nhớ lưu ý điểm này nha, không là dễ bối rối lắm đó. Nhìn chung, giao thông Bali khá giống bên Việt Nam, cũng đông xe máy và khi kẹt xe thì mình cũng thấy một số người leo lề chạy luôn. Cảm giác rất thân thuộc. Về hàng quán, cửa hiệu, Bali cũng mang nét tương đồng với Việt Nam. Từ các tiệm nhỏ ven đường đến quán ăn, tiệm tạp hóa, mọi thứ đều đơn giản, gần gũi và dễ tiếp cận. Điểm đến đầu tiên của mình là đền Luhur Uluwatu, một trong những ngôi đền nổi tiếng và linh thiêng nhất của Bali. Ngôi đền nằm trên vách đá cao 70m so với mặt nước biển, nhìn ra Ấn Độ Dương. Đây là một trong 9 ngôi đền Kayangan Jagat, nghĩa là những ngôi đền canh giữ hướng thiên của đảo Bali. Uluwatu không chỉ đẹp bởi kiến trúc cổ kính mà còn nổi tiếng với cảnh hoàng hôn ngoạn mục. Nếu bạn đến đây vào buổi chiều, đừng bỏ lỡ múa Kecak, điệu múa lửa truyền thống của người Bali diễn ra ngay tại sân khấu ngoài trời bên vách đá. Và có một điều cực kỳ quan trọng mà mình phải nhắc các bạn khi đến Uluwatu: rất nhiều khỉ sống tự do ở đây nha. Tụi nó nhìn dễ thương vậy thôi nhưng thực ra là rất tinh ranh và siêu nhanh tay luôn. Và đây là cảnh một anh chàng bị khỉ giật mất cặp kính trên mặt chỉ trong vài giây. Ảnh hoang mang đứng kêu cứu, phải nhờ mấy anh bảo vệ địa phương đến đàm phán với khỉ để lấy lại. Anybody can help me? Don't look. My glass. Anyone can help me? My glass taken by the monkey. Vậy nên nếu bạn có đeo kính, đội nón, cầm điện thoại hay đồ ăn thì nhớ giữ thật kỹ. Ở đây khỉ không sợ người đâu, mà có vẻ là người sợ khỉ nhiều hơn đó. Rời khỏi đền Uluwatu, mình ghé ngang Labuan Say Beach, một bãi biển nhỏ ẩn mình sau vách đá, nổi tiếng với làn nước xanh trong và cát trắng mịn. Muốn xuống được bãi biển này, bạn phải đi bộ qua một khe đá khá nhỏ, kiểu như một lối đi bí mật vậy. Nhưng chỉ cần bước qua là bạn sẽ thấy một thiên đường biển thật sự. Sau khi tận hưởng biển xanh ở Denpasar, hôm sau mình bắt chuyến tàu ra đảo Nusa Penida, một hòn đảo nhỏ cách Bali khoảng 45 phút đi tàu cao tốc. Tại đây mình khám phá những điểm đến nổi tiếng như Broken Beach, Angel Billabong và Killing King Beach.
nơi có vách đá hình khủng long cực kỳ ấn tượng. Vừa đặt chân đến bến cảng Nusa Penida, điều đầu tiên đập vào mắt mình không phải là biển xanh, nắng vàng, mà là một rừng người đứng chờ khách du lịch. Rất nhiều người đến mời chào bạn thuê xe máy tự lái hoặc là xe hơi kèm tài xế kiêm hướng dẫn viên. Không khí lúc đó khá náo nhiệt, ai cũng tranh thủ giới thiệu. How much? How many people? Two. Three spot. Clicking bit, broken bit, angel bill abang enough. Okay. Vì lần đầu đến đây và muốn tận hưởng trọn vẹn hành trình mà không phải lo nghĩ chuyện đường xá, nên mình đã chọn thuê một anh chàng hướng dẫn viên bản địa chở đi. Cực kỳ nhiệt tình và nụ cười không rời khỏi mặt luôn. Special annual ASEAN, Yeah. Vietnam, Chinese, Yes. Thailand, special. Điểm dừng đầu tiên là Broken Beach. Đúng như tên gọi, đây là một vịnh tròn khổng lồ bị sập phần mái, tạo thành một vòng cung tự nhiên tuyệt đẹp, với làn nước biển xanh ngọc lấp lánh phía dưới. Ngay bên cạnh Broken Beach là Angel Billabong, một hồ tự nhiên nằm giữa các lớp đá vôi, nơi mà thủy triều rút xuống sẽ để lộ ra một bể bơi thiên nhiên trong vắt. Nhìn thì đẹp vậy chứ thực ra rất là nguy hiểm nha các bạn, nếu nước lớn lên bất ngờ, nên các bạn nhớ cẩn thận khi check-in nha. Và rồi mình đến Kelinkin Beach, nơi nổi tiếng nhất đảo và có lẽ là biểu tượng của Nusa Penida. Từ trên cao nhìn xuống, bờ vách đá trắng uốn lượn vươn ra biển có hình dáng như một con khủng long T-Rex đang cúi đầu uống nước. Đường xuống bãi biển nằm ở dưới chân vách đá rất dốc và khó đi. Mình chỉ đứng trên đỉnh và ngắm nhìn, thật sự phải nói là choáng ngợp và mãn nhãn. Nếu bạn có thời gian và thể lực tốt có thể thử leo xuống, nhưng nhớ chuẩn bị nước, giày bám tốt và quan trọng nhất là phải lên kịp giờ tàu về. Mình tưởng chặng đường ở Nusa Penida sẽ khép lại nhẹ nhàng, nhưng không. Mình đã có một trải nghiệm mà chắc cả đời cũng không quên được. Trong lúc quá phấn khích với cảnh đẹp ở Kelinkin Beach, mình đã bay drone hơi quá đà và nó đâm thẳng vào vách núi. Lúc đó mình hoảng hốt thật sự. Mình còn nhờ người địa phương giúp leo xuống tìm, nhưng vì không xác định được vị trí chính xác nên đành phải nói lời chia tay với em nó. Việc tìm drone đã làm mình tốn quá nhiều thời gian, trong khi giờ tàu cuối cùng về lại đảo Bali thì đang đến gần. Anh hướng dẫn viên địa phương lúc đó đúng là siêu nhân phiên bản Bali. Anh phóng xe hết tốc lực trên những con đường vừa nhỏ vừa lởm chởm. Có lúc đường chỉ đủ một xe hơi và một xe máy, vậy mà ảnh cứ chạy thẳng, buộc xe đối diện phải leo lên lề đường. Tim mình lúc đó muốn rớt ra ngoài luôn. Yes. Khi chỉ còn cách khoảng 2 km, tụi mình gặp ngay cảnh kẹt xe trước cổng trường giờ tan học. Xe không thể nhúc nhích nổi. Và thế là anh hướng dẫn bỏ luôn xe giữa đường, kéo bọn mình chạy bộ một đoạn rồi mượn tạm xe máy của một cửa hàng ven đường, đóng ba phi như bay tới cảng. Đáng tiếc là mình không kịp quay lại những khoảnh khắc điên rồ đó, nhưng thật sự cảm giác lúc đó như một phân đoạn điện ảnh căng thẳng, hồi hộp và đầy cảm xúc. Ki, cho lại. Ê, cho bên sâm lang ta, đấy dương. Apa tu? Trước khi rời Nusa Penida, mình không quên ôm chặt anh hướng dẫn và gửi ảnh gấp đôi số tiền đã thỏa thuận, vì nhờ ảnh mà mình có thể về được. Tới nơi thì con tàu đã rời bến được một đoạn, nhưng may mắn thay họ đã dừng lại để đợi tụi mình lên tàu nhỏ ra bắt kịp. Kết thúc một ngày đầy nắng, gió và những cung đường sóc nảy tại Nusa Penida, mình quay trở về đất liền, nghỉ ngơi và chuẩn bị cho chặng hành trình tiếp theo. Ngày mai mình sẽ thuê xe và bắt đầu chuyến đi về phía bắc đảo Bedogen, nơi có khí hậu mát lạnh, đền thiên bên hồ và những ngọn thác ẩn sâu trong rừng xanh. Nhớ nhấn theo dõi, like video và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo trong hành trình Bali của mình nhé.